Hai cô bạn thân ngồi tán dóc với nhau. Một cô nói, cậu có biết chồng tớ dạo này đáng trí đến mức nào không? Ồ, tớ có biết chứ. Đêm qua, tớ đã phải nhắc đi nhắc lại với anh ấy là bạn em mới là vợ anh, chứ không phải em. Thế mà anh ấy vẫn cứ quên. Được cả một gánh chuyện cười. Một thầy đồ tuổi đã vào thời cổ Lai Hy, thế mà bỗng nhiên còn sinh được một đứa con trai. Thầy đặt cho nó cái tên là Niêm Kỷ, có ý tự nhắc tuổi của mình. Không lâu sau lại sinh thêm một đứa con trai nữa, tự cho mình là người có học hành nên đặt cho nó cái tên là Học Vấn. Rồi không ngờ lại thêm một thằng thứ ba. Thầy đồ ngượng quá, đành cười gượng. Thôi thôi, thêm thằng này nữa thì quả là thành chuyện cười cho thiên hạ rồi. Thế là thằng này được thầy đặt cho cái tên là Tiếu Thoại, nghĩa là chuyện cười. Cả ba đứa đua nhau mà lớn từng ngày, lớn vòng lên. Một hôm, cả ba anh em rủ nhau vào rừng đi lấy củi. Thầy đồ hỏi bà đồ, thế chúng nó kiếm được nhiều hay ít thế hả bà? Bà đồ cho biết, Niên Kỷ thì được một nắm, Học Vấn thì một dúm cũng không. Riêng Tiếu Thoại thì cả một gánh. Con trai hỏi bố, ngày xưa bố tán gái có tài không? Bố nói, mày nhìn mẹ mày đi, sư tử, tao còn cưa được, chứ nói gì là gái. Anh chàng họa sĩ khoe với người yêu, năm vừa rồi anh có vẽ một bức tranh cho Viện Hàn Lâm đấy. Thế có được treo triển lãm không? Có chứ em, treo ngay cổng chính ra vào ai cũng nhìn thấy mà. Ôi thế thì anh giỏi quá. Thế anh vẽ gì mà được đánh giá cao vậy? À, anh vẽ một tấm bảng. Nhà vệ sinh, rẽ trái, 15 mét. Thuyền và biển. Chỉ có tiền mới hiểu, bồ thương ta nhường nào. Chỉ có vợ mới biết, tiền lương ta là bao. Những ngày chưa kịp khao, bồ dạt dào thương nhớ. Những lần lương bị hao, lòng vợ đau dạn vỡ. Nếu từ giã tiền rồi, bồ cũng bay theo gió. Nếu phải cách xa lương, vợ chỉ còn bão tố. Tuổi vợ, một anh chàng nghèo vừa cưới được vợ, nhưng vợ lại già. Vợ chồng đang ngồi với nhau trên giường. Anh ta cứ nhìn đau đáu bộ mặt đã nhiều nếp nhăn của vợ. Lúc sau đánh bảo hỏi, này, thế tôi hỏi thực năm nay mình bao nhiêu tuổi rồi? Vợ nhỏ nhẹ đáp lời chồng, tôi cũng chẳng nhớ nữa, nhưng ước chừng 45, 46 gì đó thôi. Chồng chưa tin mới hỏi lại, thế trong giấy giá thú thì ghi là 38, nhưng theo con mắt của tôi thì chắc là không phải 45, 46 như mình nói đâu. Mình cứ nói thực đi, là vợ chồng rồi thì cần gì phải... Vợ lại thủng thẳng trả lời, sự thực vẫn cứ cật vấn mãi. Vợ thì cứ một mực cho là 54. Tắt đèn rồi, cả hai đều đã nằm xuống giường. Anh chồng bèn vùng ngồi dậy. Vợ ngạc nhiên hỏi, nhà dậy có việc gì đó? Chồng thản nhiên nói, quên mất, ban chiều chưa đậy lọ muối, nhỡ mấy con chuột lại ăn hết. Vợ cười sằng sặc, nhà nói nghe mà tức cười à. Tôi sống năm nay là 68 năm rồi, đã nghe ai nói chuột ăn muối bao giờ đâu. Làm thế nào để sống lâu? Chi phủ Hàng Châu nghe nói có một thầy phù thủy có thuật trường sinh bất lão, nên đã ngoài 90 tuổi mà da dẻ vẫn hồng hào như trai trắng, đi lại nhanh nhẹn như sóc, mới cho bộ hạ mời thầy vào gặp gỡ đàm đạo. Chi phủ tiếp đón thầy rất nồng hậu, đoạn hỏi thầy làm cách nào để sống lâu lại khỏe mạnh như vậy. Thầy thùng thẳng trả lời, ôi cách thức thật đơn giản, rất dễ theo thôi mà. Việc ăn uống thì cứ theo sở thích,
không phải kiêng khem bất kỳ một thứ gì. Duy có điều này, chuyện ấy với đàn bà thì đừng giây khắc nào tái máy thế thôi. Quan tri phủ cúi đầu, ngẫm ngợi một lúc rồi lên tiếng. Nếu phải làm như cách thầy nói, thì có sống cả ngàn năm, thì có ý nghĩa quái gì đâu ạ? Tuổi ngựa, tuổi lừa. Lưu Dung luôn luôn được vua Càn Long yêu mến. Hôm ấy trong cuộc trò chuyện rất thân tình, Lưu Dung hỏi vua Càn Long, dạ bẩm, năm nay bệ hạ được bao nhiêu tuổi trời rồi ạ? Càn Long cho biết, năm nay chấm 45 rồi, tuổi ngựa đấy. Thế còn Khanh thì bao nhiêu? Lưu Dung tâu, dạ, thần năm nay cũng đã 45 tuổi lừa ạ. Càn Long ngạc nhiên và nghĩ rằng Lưu Dung đã đùa mình. Chấm và Khanh đều 45, vậy đều là tuổi ngựa, mà tại sao Khanh lại nói mình là tuổi lừa? Lưu Dung rất tươi cười giải bày, dạ, bệ hạ đã tuổi ngựa, thì hạ thần đâu có dám cũng là tuổi ngựa cho được ạ. Hạ thần chỉ xin nhận tuổi lừa vậy thôi. Khách quý đến nhà. Có khách quý đến thăm. Chồng bảo vợ lấy trà ra. Vợ nguyết, cả năm không mua trà, vậy thì lấy đâu mà bảo đem ra? Chồng gắt, không trà thì nước sôi cũng được chứ sao? Vợ dẩu môi trả lời, không một que củi nào thì nước sôi ra làm sao? Chồng khùng lên mới chửi, đồ con chó này, thế không biết lấy ở giường ra một ít cơ mà. Vợ cũng không chịu thua, đồ hóc hại, giường nào? Mấy viên gạch vỡ với vài hòn đá làm gối. Thử hỏi, nhóm lửa được à? Một cách chọn thầy giáo giỏi. Nhà nọ định mời thầy về nhà dạy cho con. Các người thân quen mách bảo rằng muốn tìm được thầy giỏi thì nên tới hỏi ý kiến quan huấn đạo. Quan huấn đạo nói rằng, học trò của ta thì nhiều lắm. Số có tài có đức thì cũng không phải là ít đâu. Tuy vậy, muốn có thầy giỏi cho con thì phải chọn bằng cách thử. Có vậy mới biết trong đầu họ nhiều chữ hay là ít chữ. Chủ nhà xin quan huấn đạo bày cách để thử. Vậy thì thử bằng cách nào thì mới tốt ạ? Quan huấn đạo bảo phải thế này. Trước nhất chọn những ai định mời, rồi biện một bữa cơm rượu cho thịnh soạn. Khi tất cả đã ngồi vào và uống rượu đã ngà ngà say thì lén sai một người trong nhà tới báo, sáng mai quan huấn đạo xuống để kiểm tra. Người nào vẫn còn bình tĩnh ung dung ăn uống là người đó có thực học. Mời người đó làm thầy cho con mình thì hoàn toàn yên tâm đấy. Chủ nhà y như lời giải của quan huấn đạo. 5-6 thầy được mời đến. Mới qua vài tuần rượu thì bỗng có người tới cho biết, ngày mai quan huấn đạo xuống. Cả mấy thầy hoảng hốt, miệng há hốc, mắt trợn trừng. Riêng chỉ có một thầy nét mặt hoàn toàn là không thay đổi gì, vẫn ngồi yên như tượng. Chủ nhà mừng quá đỗi. Ồ, cảm ơn quan huấn đạo, ta đã tìm được thầy giỏi cho con rồi. Rồi bước tới để ngỏ lời, nào ngờ thầy đã tắt thở từ lúc nào. Thân quyến tới làm ầm ĩ và nói sẽ kiện chủ nhà lên quan. Chủ nhà đi kêu cứu quan huấn đạo. Quan huấn đạo cho biết, chớ có đụng chạm vào thi thể của anh ta, ta đã có cách. Liền đó quan huấn đạo sai người tới, thét lớn vào tai, quan huấn đạo từ cõi âm đến đấy. Cái thi thể của anh ta bỗng nhiên động cựa, rồi sống lại ngay. Xin được chửi, hòm mổ ở phía tây thành bắt trộm vịt của nhà hàng xóm để ăn thịt. Tới đêm khuya thì da thịt bỗng nổi mẩn, ngứa không sao chịu nổi. Sáng sớm ra thì chao ôi, hai bên vành tai, lông vịt mọc đầy, rất đau đớn, muốn nhổ đi mà không thể nào nhổ được. Không dám bước chân ra khỏi nhà, bởi sợ hãi và hổ thẹn. Trong giấc ngủ đêm đó, mơ thấy có một người tới mách bảo cho, bệnh của anh là do trời bắt tội đấy.
Muốn những cái lông ấy biến mất thì phải được người mất vịt mắng chửi thậm tệ. Nhưng vợ chồng người hàng xóm xưa nay là người hiền từ lắm, chưa từng lớn tiếng bao giờ nếu có mất cái này cái kia. Vợ họ Mỗ sang tần nhà lừa lời nói khôn nói khéo. Lão sau nhà ăn trộm vịt của ông bà. Nhưng lão lại giữ thể diện, nên chi ông bà phải chửi cho lão một trận mất mặt. May ra lão mới chừa được cái tính khốn nạn ấy à. Ông chủ mất vịt mới trả lời, chúng tôi đâu có phí lời để chửi cái loại người đó à. Những chiếc lông vịt vẫn hành hạ họ Mỗ vô cùng khốn khổ. Họ Mỗ đành mối mặt, bắt vợ phải mang lại và thú nhận chuyện ăn trộm vịt và xin được chửi. Chủ mất vịt bấy giờ mới réo chửi, quả nhiên cái bệnh quái ác kia mới khỏi. Chẳng có cái mừng nào mừng hơn. Người bán cá giống. Người đi bán cá giống phải có sức khỏe mới gánh được nhiều và mới đi nhanh cho được. Một ông nhà giàu đang trong một chuyến đi chơi lại muốn được ngồi kiệu cho oai, bèn thuê những người bán cá giống này khiêng. Nhưng họ lại không đi nhanh như khi gánh cá giống đi bán mà cứ lừ đừ bước như ông Từ vào đền. Ông nhà giàu vừa ngạc nhiên vừa tức giận, mới quát hỏi nguyên cớ. Những người khiêng trả lời vẻ thật thà. Dạ thưa ngài, gánh cá giống đi bán mà không đi cho nhanh thì cá chết thối hết rồi. Còn khiêng ngài thì có sợ cái nỗi gì đâu mà phải vội vã hộc tốc ạ? Con cháu nhà quyền quý. Con cháu của Sái Kinh do sinh trưởng trong gia đình giàu sang quyền quý nên chẳng hề biết hạt lúa gạo là từ đâu ra. Hôm đó Sái Kinh mới hỏi cháu, các cháu có biết hạt gạo các cháu ăn hàng ngày hàng bữa là từ đâu mà có không nào? Một đứa lanh lào trả lời, dạ thưa ông, từ trong cối mà ra. Sái Kinh cười phá lên. Đứa cháu ngồi bên cạnh bảo, không đúng rồi thưa ông, từ trong bì cói mà ra ạ. Thánh thần chỉ uống nước lã. Nhà nò gặp nhiều chuyện buồn phiền liên tiếp, bèn mời đạo sĩ tới để lập đàn làm lễ cầu mát. Chủ nhân bàn bạc với đạo sĩ rằng, các vị thánh thần đều là các đấng bậc siêu nhiên, chay tịnh, thiết nghĩ không cần bày đặt lễ vật bằng gà lợn gì hết. Vậy nên bày biện lễ vật bằng gì ạ? Xin đạo sĩ cứ cho hay ạ. Đạo sĩ hiểu tâm địa của nhà chủ rồi, thản nhiên đáp, nếu ý chủ nhân đã thế thì chỉ cần 3 chén nước lã là đủ thôi. Chủ nhà tỏ ra vui vẻ lắm, liền biện lễ 3 chén nước lá. Đạo sĩ đốt hương khấn, tam giới chư thần linh ứng, xin mời đứng tạm. Chủ nhà ngạc nhiên về lời khấn thế, liền hỏi, tất cả đều là các vị thần, mà sao đạo sĩ lại chỉ mời đứng tạm, nghĩa là thế nào? Đạo sĩ thản nhiên đáp, không lẽ mời chư thần ngồi để rồi chỉ uống 3 chén nước lá của chủ nhân thôi sao? Đa tả quan lớn. Đang lúc ngồi làm việc tại công đường, thốt nhiên quan đánh cái giấm gió to, rồi nói lẩm bẩm, sảng lợi, nghĩa là khoái thật. Các thầy lại nghe ra tưởng là thưởng lại, nghĩa là thưởng cho các thầy lại. Các thầy ai nấy mở mày mở mặt, vội vàng quỳ xuống bẩm, dạ đa tạ quan lớn đã ban thưởng cho chúng tôi ạ. Bần tăng này vô tội. Trương Nhất Sơn ở Vị Khê nổi tiếng là người sợ vợ, luôn luôn bị vợ bắt nạt đánh đập. Một lần nói hỗn với vợ, vợ phát khùng xông tới, Trương phải bỏ chạy ra sau buồng rồi trèo vội lên cây trốn đòn. Vợ vác chiếu gậy dài khua đuổi xuống, rồi dùng dây chạc trói vào cột. Em ruột là Ngọ Phong sang nhà trông thấy thế, nói với Trương, thôi, để em xin chị cởi trói cho anh. Trương lấy mắt ra hiệu và nói như nói thầm, không việc gì phải lo, đợi khi nào chị nguôi cơn là chị sẽ cởi cho anh thôi mà.
Lại một lần Trương bị vợ đánh, bỏ chạy trốn sang chùa gần nhà. Vợ đuổi rượt sang tận nơi tìm. Trong thấy một người đang trùm chăn ngủ, đoán là Trương, thế là chị ta cứ giơ cao gậy mà nện thật sự. Không chịu nổi, người đang ngủ tung chăn ngồi dậy thì ra là một nhà sư. Nhà sư một tay ôm đầu, một tay xua xua: "Bần tăng này vô tội, bần tăng này vô tội." Vợ cuống cuồng xấu hổ và sợ hãi tháo chạy. Cha con người bán thịt lợn. Nhà có con lợn nái đã hết khả năng sinh đẻ, anh ta mới bàn với vợ làm thịt bán lấy tiền mua con khác nuôi, cho con trai theo ra bán ở chợ để thu tiền giúp bố. Thịt bày ra, anh ta dặn con không được nói cho khách biết là thịt lợn nái. Một người khách đầu tiên tới mua, thằng con lanh mồm lanh miệng bảo: mua đi, nhà tôi không bán thịt lợn nái đâu nhá." Khách sinh nghi ngờ quay đi. Ông bố liền chửi: "Trời ơi cái thằng ngu này, ai hỏi mà mày khai hả?" Thằng con liền cãi: "Con có khai cái gì đâu, con chỉ nói nhà mình không bán thịt lợn nái mà." Bố giảng giải cho nó hiểu như thế nào là khai rồi. Lát sau lại có khách đến mua, cầm miếng thịt lên, ngó nghiêng rồi hỏi: "Thịt này bì dày quá nhỉ, chắc là thịt lợn nái có phải không?" Thằng con ra vẻ hề hà nói luôn: "Đấy, bố thấy chưa, con có nói gì đâu, mà khách này cũng biết là thịt lợn nái đó." Tại sao bố lại chẳng bày? Bố làm nghề ăn trộm suốt một đời mà chưa khi nào bị tóm cả. Lúc tuổi già phải giải nghệ. Con sợ cái tài của bố sẽ theo sang thế giới bên kia, mới xin bố bày cho kinh nghiệm. Người bố đáp: "Ôi dào ôi, có kinh nghiệm quái gì đâu mà phải truyền chứ. Cứ làm đi rồi khác biết thôi." Một đêm thằng con cả lẻn được vào nhà của một kẻ giàu có, rồi chui vào chiếc giương lớn chưa khóa. Chờ tối khuya chủ nhà đi ngủ say mới hành sự. Nhưng chủ nhà sau lúc tắt đèn thì sực nhớ ra, trở dậy khóa giương. Nguy quá rồi, trời sắp sáng. Nó nghĩ ra mẹo, bật móng tay bắt trước tiếng chuột cắn. Chủ nhà nghe thấy, lo chuột cắn hỏng quần áo, vội vàng trở dậy mở nắp giương để đuổi chuột. Thế là nó vọt chạy biến vào bóng đêm. Về được nhà mới trách bố: "Trời ơi, sao bố chẳng bày cách cho con gì cả. Đêm qua con suýt nữa thì bị tóm đấy. Nếu không nghĩ ra cái mẹo thì hết đường mà thoát về." Ông bố cười hề hề bảo: "Thế mới là thầy giỏi. Chỉ cho cái hướng chứ không dắt tay mà dẫn. Cách là ở đó đấy. Có còn gì nữa mà tao phải bày truyền kia chứ." Cướp nhầm. Cô gái nhà giàu yêu cầu con trai nhà nghèo, nhưng nhà trai vẫn không yên tâm, canh cánh nỗi lo nhà gái sẽ đổi lòng. Mới chọn ngày rồi nhờ mấy chàng trai trẻ trong bản sộc tới nhà gái cướp dâu, nhưng do vội vã mà cướp nhầm phải cô em. Nhà gái rượt đuổi theo la lớn: "Không phải đâu, cướp nhầm mất rồi, không phải đâu." Cô em đang được người ở của nhà trai cõng trên lưng, nghe tiếng la lối của cha mẹ mình lại giục toáng lên: "Mặc cho họ la đi, cướp đúng rồi đấy, nhầm đâu mà nhầm, chạy nhanh lên đi." Cấm rượu. Thời Tam Quốc, Lưu Bị ra lệnh cấm hoàn toàn việc uống rượu. Chỉ cần bắt được ai có dụng cụ nấu rượu là sẽ xử chém. Hôm ấy, Giản Ung đi theo Lưu Bị lên lầu thì bắt gặp một đôi trai gái sát kề bên nhau đi xuống. Giản Ung tâu ngay: "Dạ thưa tiên chủ, bọn này sắp sửa làm chuyện bậy bạ đó ạ. Tại sao lại không bắt trói chúng lại ạ?" Lưu Bị ngạc nhiên hỏi: "Tại sao nhà ngươi lại biết?" Giản Ung từ tốn trả lời: "Dạ thưa, cả hai đứa đều có dụng cụ để làm chuyện bậy bạ đó mà." Lưu Bị nghe hiểu ra ý của Giản Ung, cười phá lên. Từ đấy bãi bỏ lệnh cấm rượu. Cần gì Tấn Nguyên Đế mừng có thái tử, bèn sai bày yến tiệc khao đãi quần thần. Ấn Tiễn bước lên tâu:
Mừng bệ hạ đã có người kế vị à. Hạ thần chúng tôi được mời đến hôm nay, tự thấy xấu hổ vì đã chẳng có công sức gì mà cũng được thưởng đãi. Nhà vua cả cười bảo, ấy ấy, tại sao Khanh lại nói như vậy chứ? Trong việc có thái tử thì cần gì đến công sức của các ngươi? Rượu chết. Anh chàng nghiện rượu nhưng ít khi bỏ tiền ra mua. Bởi có ông hàng xóm cũng là con sâu rượu, nhưng lại thảo tính. Hễ có rượu là gọi mời anh chàng này sang cùng uống cho có bạn mới vui. Đến lúc anh chàng cũng cảm thấy ngượng với người đã cho mình uống rượu lâu nay, bèn bày bữa rượu đãi lại. Anh chàng sang lò rượu đặt mua một bát rượu nước thứ ba. Đã là rượu nước thứ ba mà anh chàng còn pha thêm nước lá cho được nhiều. Khách được mời tới, rượu được đem ra, thức nhắm thì chỉ là một đĩa nhỏ cà dầm muối. Khách nâng chén đưa lên miệng, nhưng không uống mà đặt xuống ngay và khóc nức nở. Chủ nhà không rõ nguồn cơn liền hỏi, tôi có lòng thành mời bác tới uống rượu để tình cảm chúng ta thêm nồng hậu, vậy sao bác lại khóc? Khách đáp, được chủ nhân mời là niềm rất hân hạnh, nhưng rượu của chủ nhân đã chết rồi thì khóc chứ sao? Chủ nhà ngạc nhiên hỏi, tôi chưa bao giờ nghe nói rượu chết. Khách trả lời, xin chủ nhân ngửi mà xem, chả có mùi có hơi gì cả, thì là rượu chết chứ sao? Đơn thuốc của Tề Vương. Bữa đó ngải tử vào chầu với nét mặt buồn rũ rượi. Tề Tuyên Vương trông thấy thế hỏi nguyên cớ. Ngải tử bẩm, đứa con của thần bị bệnh nặng, thần toan xin nghỉ buổi chầu, nhưng e là thiếu người lo việc cho bệ hạ. Tề Tuyên Vương phán rằng, chấm có phương thuốc rất hiệu nghiệm, trẻ con uống là khỏi liền. Thế rồi cho ngải tử thuốc, ngải tử mang về cho con uống. Vừa uống vào khỏi họng thì con chết. Mấy hôm sau, thấy trong các buổi chầu, ngải tử mặt buồn như tàu lá héo. Tề Tuyên Vương hỏi rõ rồi bình thản phán, thật đáng thương cho gia cảnh của Khanh, chấm sẽ ban cho ít tiền để vượt qua khó khăn lúc này. Ngải tử thưa rằng, thần này không xứng đáng nhận tiền của bệ hạ, chỉ xin bệ hạ ban cho một điều nhỏ nhoi này thôi. Tề Tuyên Vương vội giục, nói đi, Khanh cần cái gì nào? Ngải tử bẩm, một thanh niên đi nhậu về khuya, đến đoạn đường vắng thì thấy có một cô gái xinh đẹp đứng vẫy vẫy. Anh cho em quá giang được một đoạn đường không ạ? Dĩ nhiên là được rồi. Anh chàng mắt sáng rực, miệng thì ríu rít. Tới gần một khúc cua, cô gái vừa chỉ tay vừa nói, anh ơi, tới khúc cua kia, anh chạy cẩn thận nhé, nguy hiểm lắm đấy. Sao em biết vậy? Vì hồi đó em bị tai nạn, chết ngay chỗ đó mà. Vợ khó ngủ, thấy lạnh, liền quay qua thủ thỉ với chồng. Anh yêu, em chợt nhớ ra rằng hồi em còn bé, mỗi khi em thấy lạnh là mẹ em lại ôm em vào lòng, thế là em ngủ được ngay. Nghe vậy anh chồng liền than vãn, nhưng bây giờ là 12 giờ đêm rồi, trời lạnh căm căm thế này, mẹ em bắt anh đi đón mẹ tới đây sao? Định đi mua lan thì lại sợ cả năm cô đơn chờ điệp. Định đi mua đào thì lại sợ nổi máu đào hoa. Định đi mua mai thì lại sợ cả năm vàng mắt. Định mua quất thì lại sợ phải quất cả năm. Thôi, chả mua gì nữa cho đỡ phải sợ. Chuyện chả có gì, hai vợ chồng đang ngồi ăn cơm với nhau. Ông chồng hỏi vợ, lỡ anh mà đi trước em thì em có ở vậy không? Bà vợ đáp, anh mà đi trước em thì em dọn về ở với đứa em gái. Rồi bà vợ cũng quay qua hỏi ông chồng, vậy lỡ em đi trước anh thì sao? Ông chồng trả lời, thì anh cũng dọn về ở với em gái của em. Có vậy thôi mà hai vợ chồng cãi đánh nhau làm cả xóm mất ngủ tối qua.
chứng cứ ly hôn. Đôi vợ chồng trẻ lôi nhau ra tòa để yêu cầu tòa giải quyết vụ việc ly hôn. Tòa hỏi cô vợ, chị hãy cho tòa biết vì lý do gì mà chị lại xin ly hôn với chồng mình. Thưa tòa, anh ta trai trên gái dưới với người ta thì tôi chịu làm sao được. Tôi đã bắt quả tang. Tòa hỏi anh chồng, anh hãy cho tòa biết có đúng như lời vợ anh nói không? Dạ thưa tòa, không đúng ạ. Tôi luôn ở bên dưới chứ không phải là ở trên như cô ấy nói đâu ạ. Không thể giấu được, buổi sáng một bà hỏi ông láng giềng về vụ việc ầm ĩ đêm qua. Tối hôm qua tôi nghe thấy vợ ông làm ầm ĩ cả lên, mắng và đuổi ai đó ra khỏi nhà thì phải. Ông láng giềng gãi đầu bảo, bà ấy mắng chửi con chó ấy mà. Bà hàng xóm lắc đầu, ôi thế thì khổ thân con chó nhỉ. Đã bị đuổi khỏi nhà, còn bị bà ấy thu lại chìa khóa nhà nữa chứ. Long Vương muốn kén rể hỏi ý kiến của quan tể tướng. Quan tể tướng bẩm rằng chúng ta thuộc thủy tộc nên chắc chắn phải chọn đồng loại. Thần thấy loài cá tham ăn thế nào cũng có ngày bị câu, treo mõm, ba. Rùa thì là loài nhát gan, đụng chuyện gì thì co đầu rụt cổ. Chỉ có loài tôm là thích hợp nhất thôi. Tôm có nhiều ưu điểm. Một là lưng nó cong nên chui luồn cửa nào cũng được. Hai là nó đội xít trên đầu thì nó sẵn sàng đội bất cứ thứ gì. Cá chép tổ chức tiệc mừng vì sắp tới kỳ vượt vũ môn. Vì còn thiếu vài thứ nên phải đi mua, mới sai con ở nhà tiếp khách, sắp xếp chỗ ngồi. Khi về thì thấy các quan viên, bao gồm lóc, chê, mè, chấm, đều ngồi ở dưới chiếu. Mà tôm thì lại ngồi tót trên cao. Cá chép tra hỏi sao lại sắp xếp như vậy. Cá chép con mới thưa rằng, thì con thấy lão ấy râu nhiều và dài như vậy, chắc là lớn tuổi nên xếp ngồi ở trên ạ. Chép cha mắng, mày ngu quá đi, râu thì râu nhưng đầu nó có cứt. Trời đang mưa rất to, anh chồng nằm gác chân lên salon xem tivi. Bà vợ quát, bây giờ là mấy giờ rồi mà còn nằm ườn ra đó thế? Ông không đi mà tưới cây đi à? Ôi dào, trời đang mưa thế kia thì tưới cái gì? Bà vợ thấy chồng cãi lại càng điên tiết mới bảo, mưa thì mặc áo mưa vào mà tưới, người đâu mà lười thế không biết. Hai nhà thông gia. Ông thông gia nhà trai giàu có lắm. Một hôm mời ông bên nhà gái sang chơi rồi đem của cải ra khoe và hỏi, bên nhà bác có các thứ quý này không? Ông nhà gái cao giọng đáp, của bác toàn là những của chết, chứ bên nhà tôi có hẳn 2 báu vật còn sống kia. Ông nhà trai hỏi lại, 2 báu vật gì thế? Ông nhà gái cho hay, một là tiên hạc, 2 là một con hải mã. Ông nhà trai vồ vập, của quý đấy, hôm nào tôi phải sang bác để bác cho xem nhá. Ông nhà gái ngẫm nghĩ rồi hẹn ngày và cáo lui. Về đến nhà, cứ dầu dầu ra chiều có điều chi bất an trong dạ. Đứa con trai thấy vậy mới hỏi, xem ra bố có điều chi đang buồn có phải không ạ? Ông bố chẳng giấu lòng với con. Bữa rồi sang chơi bên ông thông gia, vì thấy bên ấy giàu có quá, thứ gì cũng có, nên bố xấu hổ, có nói quá sự thật về nhà mình. Ông bên ấy một mực đòi xem tận mắt, bây giờ không biết thế nào cho phải. Đứa con dồn hỏi, bố đã nói chuyện gì với ông bên đó ạ? Ta nói nhà mình có một con tiên hạc và một con hải mã. Đứa con cười hô hố rất vô tư. Con tưởng thế nào? Chẳng có gì đáng lo buồn đâu bố ạ. Bố cứ để con tính. Y hẹn ông bên nhà trai sang. Trước đó, đứa con đem bộ quần áo lễ của thần từ đâu về bảo bố mặc vào. Rồi
lên ngồi trên bàn thờ. Ông bên nhà trai hỏi, bố cháu đâu rồi? Đứa con ông chủ trả lời, bác tha lỗi cho. Có một việc cần gấp quá không thể dừng. Bố cháu phải sang nhà bên, chắc phải tối mới về được. Ông bên nhà trai cho biết, ông nhà có hẹn với tôi nay sang chơi để xem Tiên Hạc và Hải Mã đấy. Thế chúng ở chỗ nào? Cháu dẫn bác xem cũng được mà. Đứa con ông chủ lanh lạo, dạ rất tiếc. Tiên Hạc thì mấy vị tiên tới mượn cưỡi đi dự vườn đào. Còn Hải Mã thì hôm nọ Long Vương mượn cưỡi đi chơi ngoài Hoàng Hà rồi ạ. Ông bên nhà trai tỏ vẻ ngẩn ngơ vì không được xem những của báo sống đó. Chợt ngẩng lên bàn thờ hỏi anh con trai, thế trên ấy thờ ông thần nào thế cháu? Anh con trai liền đáp, dạ, đó là ông thần Khoác Lác, bố cháu rước ở đền của huyện về thờ để dăn dạy các con không được đám dỗ mời đi uống rượu. Nhưng trước lúc đi anh ta đã uống say bí tỉ rồi, mặt đỏ như nhuộm phẩm. Tới khi vào bàn cỗ, nâng chén đưa lên miệng thì rượu quá ư là nhạt. Anh ta uống bao nhiêu cũng như không. Xong bữa, đến rượu uống trước ở nhà cũng đã bay đâu hết. Chào chủ nhà để ra về, anh ta nói giọng tỉnh bơ, rượu dỗ của bác hôm nay ngon lắm. Vậy chỉ mong được bác đền cho tôi cái mặt đỏ phừng khi vừa đến đây thôi. Chuyển nhà phải ở giữa hai nhà. Một làm thờ đồng, một làm thờ sắt. Suốt ngày phải nghe tiếng đập, tưởng thủng màng nhĩ tai và buốt óc. Một hôm ông ta van nài khẩn khoản họ chuyển nhà cho. Họ bằng lòng. Ông ta mừng rỡ khôn xiết bèn bày tiệc rất thịnh soạn để tiến đưa. Khi chủ và khách đều no say rồi, ông ta hỏi họ sẽ chuyển nhà tới địa điểm nào. Cả hai người đều trả lời, chúng tôi thỏa thuận với nhau rồi, chỉ chuyển đổi nhà cho nhau thôi mà. Mắt của người say. Người nọ sang nhà hàng xóm ăn dỗ, lúc cơm rượu đã no say. Anh ta cáo biệt, chủ nhà dìu tiến anh ta ra tận cửa. Anh ta ngó ngang ngó ngược, trố mắt rồi hỏi chủ nhà, này, tôi hỏi thật nhé, lúc tôi mới tới trông thấy tường cao lầu đẹp, mà cớ sao bây giờ lại không thấy nữa? Chủ nhà trả lời, xưa nay nhà tôi đâu có tường cao lầu đẹp nào chứ. Bác nhầm với nhà ai đấy chứ. Anh ta lúc này mới sực tỉnh ra. À quên, thôi đúng rồi. Bởi trước lúc tới đây, tôi đã uống say ở nhà mình rồi. Đi tìm chân ghế. Ở làng quê thường làm chân ghế bằng chạc ba của cành cây. Nhà bị hỏng một chân ghế, ông chủ liền sai người vào núi tìm cái để thay. Người ở cầm dao đi, tối mịt mới quay về, chẳng có cái nào trong tay. Ông chủ liền quát mắng thậm tệ. Người ở phân trần rằng, già chạc ba thì rất nhiều ạ, nhưng chỉ thấy toàn là những cái chổng lên trời. Tịnh không có cái nào quay xuống đất như chân ghế của nhà ta đâu ạ. Viên quan huyện đãng trí. Thời nhà Tùy, chi huyện Lạc Dương là Liễu Chân, đãng trí hết chỗ nói. Chẳng bao giờ ghi nhớ một điều gì trong óc. Đang lúc xử phải đánh đòn một phạm nhân, bọn lính chưa kịp cởi quần áo phạm nhân thì có khách. Quan vào phòng trong trò chuyện. Trời rét, phạm nhân ra hiên ngồi sưởi nắng để chờ quan ra đánh. Liễu Chân sau lúc tiến khách quay ra, trông thấy phạm nhân giận dữ. Mày là ai mà dám đến nơi công đường này ngồi bắt giận thế? Phạm nhân len lén cúi đầu vâng dạ, rồi nhân đó chuồn ra cổng đi thẳng. Lính trắng thấy vậy nhưng cũng chẳng công đâu mà mách để rồi phải tìm. Vì quan biết tội mình
Ngày Tô Thế Trường vừa tới chỉ nhầm đất Thiểm Châu. Có người phạm pháp trong dân chúng ở đây rất nhiều. Tô Thế Trường đã thẳng tay trừng trị, mà tình hình không thể nào tốt lên được. Tô Thế Trường tự cho là trách nhiệm thuộc về mình, nên tự kết tội với hình phạt đem ra giữa chợ rồi cho người dùng trượng mà đánh không nương tay. Viên đội trưởng được giao cho việc thực thi hình phạt đối với quan tri phủ. Quan bị đánh rách da lòi thịt, đau đớn quá thể, không còn chịu nổi. Quan gào giống lên rồi phải tháo chạy để cứu lấy thân. Cả chợ được một trận cười vỡ trời. Thằng con bất hiếu. Thằng con ấy chẳng bao giờ chịu nghe lời bố dạy dỗ. Lúc sắp trút hơi thở cuối cùng, gọi nó lại bên giường rồi dặn dò. Sau khi bố qua đời, nhất thiết phải chôn bố ở dưới nước. Ông dặn thế là bởi ông cho rằng nó sẽ làm ngược lại lời dặn của ông. Do vậy, nó sẽ chôn bố ở trên cạn. Nào ngờ, bây giờ nó đã nghĩ khác. Suốt bao năm mình chẳng bao giờ nghe lời bố cả. Thật là mình có tội với bố. Mình là thằng con bất hiếu bây giờ. Thế là nó chôn bố giữa ao nước. Một nửa thật thà. Nhà nghèo nên anh ta không bao giờ dám uống một chén rượu. Mặc dù nhà chuyên nấu rượu để bán, chỉ ăn vài cái bánh nhỏ làm bằng bã rượu là mặt đã đỏ như mặt trời. Bạn bè gặp hỏi, trời ơi mới sáng ra, bụng không có gì mà đã uống rượu à? Trả lời, đâu có đâu, tôi ăn cái bánh bằng bã rượu thôi mà. Về nhà anh ta đem chuyện kể với vợ. Vợ mới nhiếc cho. Sao mà ngốc đến như vậy chứ? Thì cứ nói là uống rượu có phải là đẹp mặt không? Anh ta cho là vợ nói phải. Lần sau đó, gặp bạn bè lại hỏi như trước đây, anh ta đáp ngay là uống rượu. Bạn bè lại chất vấn, thế uống rượu nóng hay là rượu lạnh? Anh ta trả lời gọn lỏn rằng, ấy đem nướng lên chứ. Các bạn lại cười phá lên. Nếu đem nướng thì là bánh bằng bã rượu rồi, ông tướng ơi. Về nhà anh ta lại kể cho vợ nghe, vợ lại nổi cáu. Thế là lòi đuôi nói dối ra rồi còn gì, đúng là lão ngốc. Rượu thì nướng làm sao được, phải trả lời là uống nóng chứ. Anh ta lại ngoan ngoãn nhận sai. Được được, thế là tôi biết rồi đấy. Một lần khác, vừa gặp bạn bè, chưa ai hỏi han gì, anh ta đã khoe. Sáng nay tôi vừa uống rượu nóng đấy nhá. Các bạn xúm lại hỏi, thế có uống nhiều không? Nhiều không? Anh ta giơ hai ngón tay lên, 2 cái thôi mà. Một ông đi công tác xa nhà mấy tháng mới về. Bà vợ chạy ra đón, ôm hôn chồng thắm thiết. Ông chồng hạnh phúc quá bèn nói, anh xa nhà nhưng luôn tin tưởng em chung thủy với anh. Tất nhiên rồi, cả đời em luôn chung thủy với anh mà. Rồi hai người ôm nhau lên giường, nồng nàn như giông bão. Bỗng dưng hàng xóm chung vách đập ầm ầm vào tường rồi quát lên, thôi thôi nhẹ thôi, đêm nào cũng ầm ầm như vậy thì ai mà ngủ được. Chia tay. Hôm qua anh đến phòng em, trời mưa to quá nửa đêm không về. Em gợi ý ở lại đi. Một giường hai đứa không hề gì đâu. Giữa ngăn một cái gối đầu, suốt đêm ngăn cách tôi đâu làm gì. Sáng nay đang ở công ty, em nhắn tin bảo thôi thì chia tay. Chúng mình xa cách từ đây. Hoảng hồn tôi mới đến ngay tìm nàng. Mong em giải thích rõ ràng. Tại sao lại nhắn phũ phàng thế em? Anh nằm im suốt một đêm, có làm gì xúc phạm em đâu nào. Khi yêu anh hai đứa anh hứa làm sao. Sông sâu cũng lội, núi cao chẳng sờn. Vượt biển Đông, vượt Trường Sơn, vậy mà cái gối cũng trườn không qua. Từ nay tình nghĩa đôi ta, hết rồi anh nhé, chia xa đôi đường. Đang ngồi trong lớp học thì thấy con bướm vàng bay qua cửa sổ vào lớp. Một học sinh nữ bắt được con bướm nhưng bị đội viên đội cờ đỏ của lớp ghi vào sổ theo dõi. Bạn N nghịch bướm trong giờ học.
Cô chủ nhiệm xem sổ theo dõi và thông tin cho phụ huynh học sinh. Gia đình cần chú ý đến em N vì em đã dậy thì rất sớm so với tuổi. Khi phụ nữ bẻ lái ô tô. Alo, chồng ơi, xe của vợ không nổ máy được nữa. Hình như nước vào đầy trong xi lanh rồi thì phải. Ôi, lần đầu tiên chồng nghe thấy vợ nói về máy móc đấy. Vợ cũng biết xi lanh ở đâu cơ à? Biết. Cái bệnh đi kiết ấy, xi lanh thì người ta lắp nó trong xe chứ đâu. Thôi được rồi, thế xe vợ đang nằm ở đâu thế để chồng đến? Thì ở dưới ao làng chứ ở đâu nữa. Chồng hỏi vợ, khi anh nổi điên lên với em không bao giờ cãi lại. Làm cách nào mà em lại kiềm chế được cơn tức giận của mình hay đến vậy? Cô vợ trả lời, em đi cọ bệ xí. Thế thì làm sao mà giảm cơn giận hiệu quả cho được? Thì em sử dụng bàn chải đánh răng của anh để cọ mà. Ngửi mùi. Một đôi trai gái rủ nhau ra bờ đê ngồi tâm sự và ngắm thiên nhiên của miền quê. Ở gần đó có con trâu đực đang làm chuyện ấy với con trâu cái. Cô gái tò mò hỏi, sao con trâu đực nó biết con cái có nhu cầu, đang thèm mà nó chiều con cái hả anh? Chàng trai lắp bắp, thì nó ngửi mùi. Cô gái bực mình gắt lên, thế còn anh thì sao? Anh đang bị ngạt mũi hay sao đó hả? Tóc vàng tóc hung. 5 cô gái tóc vàng và một cô gái tóc hung đi leo núi. Đến một triền núi thì vách đá bị sụp và tất cả bọn họ chỉ kịp bám vào một nhánh cây. Họ nhanh chóng nhận ra rằng nhánh cây chỉ chịu nổi sức nặng của 5 người. Nếu không thì sẽ gãy và cuộc đời của họ sẽ chấm dứt. Sau một hồi im lặng, cô gái tóc hung nói, thôi được, tôi sẽ hy sinh vì các bạn. 5 cô gái tóc vàng xúc động đến nỗi cả 5 đều vỗ tay tán thưởng. Diễn viên nổi tiếng. Một diễn viên điện ảnh rất nổi tiếng đang ngồi trên tàu hỏa thì bị 2 phụ nữ có tuổi nhận ra và bị họ quấy rầy bằng đủ các chuyện. Người diễn viên không biết tìm cách nào để chấm dứt những câu chuyện vô vị mà 2 người phụ nữ đang thao thao nói. Lát sau, đoàn tàu chui vào đường hầm nhưng đèn trong toa tàu thì chưa bật được. Trong khoảng cách thời gian ngắn đó, người diễn viên liền áp mu bàn tay của mình vào miệng rồi hôn một cái thật kêu. Khi đoàn tàu ra khỏi đường hầm thì trời sáng, 2 người phụ nữ nhìn nhau trong im lặng, lạnh lùng. Tóc bạc trung tình nhất. Người ta hỏi nhà văn Andre Mora, thưa ngài, phụ nữ tóc vàng, tóc hung, tóc đen, hàng nào là trung tình nhất ạ? Andre suy nghĩ một lúc rồi trả lời, chỉ có những người phụ nữ tóc bạc là trung tình nhất. Tình cũ không rủ, chiều đi làm về đang bon bon bỗng xe cán phải đinh xịt lốp. Vào tiệm vá xe, nàng choáng váng gặp lại người tình cũ thời sinh viên. Chàng cũng vậy, phong trần, nam tính và hấp dẫn. Giờ đã làm chủ tiệm sửa xe. Chàng làm việc và điều hành công việc ở tiệm luôn. Kỷ niệm xưa ùa về. Ngày xưa 2 đứa yêu nhau lắm, nhưng vì chút hiểu lầm mà phải chia tay. Nàng giờ đã chồng con đầy huề, chàng vẫn thế, cô đơn và lãng tử. Vá xe xong, nàng ra về, lòng ngổn ngang. Tối đang xem tivi cùng với chồng, nàng bảo, em có chút việc phải sang nhà ngoài nhé, sáng mai về. Vẫn dán mắt vào tivi, chồng dặn với, sáng mai về sớm em nhá. Dạ. Nàng đi như bay đến trước nhà là hàn chàng, hồi hộp, chỉ núp gốc cây nhìn vào, chờ đợi và thật bất ngờ. Dưới ánh trăng vàng lung linh, chàng mở cửa, ngó nghiêng như tìm ai, rồi bước líu díu đi về phía nàng. Tim nàng đập dồn dàng. Có lẽ nàng đã cảm nhận và biết được là nàng đã đến và đợi ở đây, thần giao cách cảm chăng?
Nàng định lao ra ôm chầm lấy ngay chàng ngay, nhưng kịp kìm lại. Nàng muốn chơi trò ú tim, buộc chàng phải khó khăn mới bắt được nàng. Nàng lặng lẽ núp sau gốc cây và quan sát. Chàng tiến đến gần lắm rồi, nhưng vẫn không phát hiện ra nàng ở đâu. Chàng ngó trước ngó sau một lúc rồi từ từ bước qua chỗ nàng núp, tiến ra ngoài đường. Em ở đây cơ mà, nàng định hét lên như thế, nhưng kịp dừng lại, muốn kéo dài trò ú tim thêm chút nữa. Chàng vẫn chưa thể nhận ra nàng ở đâu. Quay lại đi anh, em ở đây cơ. Nàng thầm gọi và cầu mong chàng sẽ quay lại và tiến đến gốc cây. Nhưng không, hình như chàng không nhận ra. Chàng tiếp tục tiến ra đường. Đường vắng tanh, mà sao anh lại ra đó? Quay lại đi anh. Nàng khẽ gọi, tiếng gọi lọt thỏm trong cơn gió. Dường như chàng không nghe thấy, chàng tiếp tục tiến ra đường. Dưới ánh đèn vàng vọt phía xa xa, nàng chợt thấy chàng dừng lại, ngó trước ngó sau lần nữa, rồi từ từ thò tay vào túi, bốc từng nắm đinh, rồi rải ra đường. Vũ hội không có gì lạ. Chuẩn bị đi vũ hội hóa trang, cô vợ bị đau đầu không đi được nên đành để chồng đi một mình. Ngủ một lát thấy khỏe, cô quyết định tới vũ hội xem thái độ của chồng mình khi xổng xích. Không mất nhiều thời gian, cô nhanh chóng nhận ra chồng mình trong bộ đồ hóa trang đang lượn lờ khiêu vũ với hết cô gái này đến cô gái khác. Anh chàng còn mảnh bảo vuốt ve cô nọ rồi hôn má cô kia. Thấy vậy, cô đeo mặt nạ vào và tiến tới gần chồng, làm những động tác khiêu gợi, khiến anh ta bỏ ra những người bạn nhảy khác và ra cuốn lấy cô, đủ trò sàm sỡ. Được một lát, hai người kéo nhau ra ngoài rồi chui vào một chiếc ô tô và làm cái việc không nói ra thì ai cũng biết. Xong việc, cô lẻn về nhà cởi đồ hóa trang và leo lên giường chờ chồng về. Cô nàng thích thú tưởng tượng ra đủ kiểu giả dối mà ông chồng kể cho cô về những hành vi ở dạ hội. Khi chồng về, cô ngồi bật dậy hỏi: "Buổi dạ tiệc có vui không anh?" Người chồng ngáp dài: "Ôi, toàn những thứ cú dích ấy mà. Em biết đấy, khi không có em, anh chẳng bao giờ cảm thấy vui vẻ cả mà." Thấy chồng nói như vậy, cô vợ tủm tỉm cười, hỏi tiếp: "Thế anh có khiêu vũ không?" "Anh nói rồi mà, anh không thích thú gì khi không có em. Nên anh rủ mấy đứa bạn cũ kéo nhau vào một xó và chơi bài cả buổi." Chợt nhớ ra chuyện gì, anh chồng hớn hở kể: Anh kể chuyện này cho em vui nhé. Thằng bạn mượn bộ đồ hóa trang của anh nó kể. Nó có một buổi tối cực kỳ thú vị với một ả gà mái vô cùng quyến rũ." Cứng đầu. Cô vợ đã lâu không được chồng yêu, người bứt rứt khó chịu nên hay gây sự với chồng. Nhân một hôm vợ cãi như chém chả, anh chồng tỏ thái độ bực tức trách vợ: "Em dạo này cứng đầu lắm đấy nhá." Cô vợ dầu mỏ đáp lại: "Ôi giời ơi, tôi mong anh cũng cứng đầu một lúc thôi. Đừng ỉu xìu, thì tôi đâu có cứng đầu cãi lại anh cơ chứ." Giám đốc công ty mất một con chim quý. Ông tiếc lắm nên mới mở cuộc họp. Để tế nhị sự việc, ông bảo: "Trong chúng ta đây, ai đã từng có một con chim?" Tất cả đàn ông trong công ty đều đứng dậy. Ông thấy có sự hiểu nhầm nên nói nhỏ: "Ý tôi là trong chúng ta đây, ai đã nhìn thấy con chim?" Tất cả đàn bà ở trong công ty cùng đứng lên. Ông thấy thật tai hại nên giọng trầm hẳn xuống: "Không, ý tôi là thấy con chim của người khác ấy, hàng xóm chẳng hạn." Một nửa đàn bà trong công ty đứng dậy. Ông đành phải nói thật: "Trong công ty ta đây, ai đã nhìn thấy chim của tôi?" Tất cả nữ trợ lý, thư ký, kế toán, thủ quỹ, lễ tân, đội văn nghệ đồng loạt đứng lên. Tiền và vợ. Có tiền vợ nói líu lo, hết tiền vợ hét, vợ ho suốt ngày. Còn tiền vợ hiền như nai,
hết tiền vợ mắng như ngài quản voi. Còn tiền nhỏ nhẹ hẳn hoi, hết tiền vợ réo như còi xả hoa. Còn tiền thì vợ hiền hòa, hết tiền vợ giữ như là chằn tinh. Còn tiền vợ gọi anh, hết tiền vợ gắt như tranh không đường. Còn tiền tình thương mến thương, hết tiền vợ đạp rớt giường như chơi. Chồng nói với vợ, cái gã mù mà em vừa cho tiền đấy, đúng là mù thật chứ không phải mù giả. Vợ hỏi, sao anh biết? Thì vì sau khi em đưa tiền thì hắn ta bảo, xin cảm ơn người đẹp. Sáng nay, ngồi trên xe buýt đi làm, có một bà cô ngồi bên cạnh bắt chuyện hỏi, cháu trai à, cháu bao nhiêu tuổi rồi? Tôi đáp, dạ 28 tuổi à? Bà ta nói, 28 tuổi rồi mà còn đi xe bát à? Con gái cô mới 22 tuổi đã mua xe riêng rồi đấy. Tôi gượng cười bảo, dạ, xe của cháu để cho mẹ cháu đi rồi ạ. Mẹ cháu cũng lớn tuổi, cháu không nỡ để mẹ ngày nào cũng chen chúc trên xe buýt đi chợ mua thức ăn được ạ. Cô nói có phải không ạ? Một chị nhà quê tay cắp nón lá dẫn theo đứa bé vào thang máy để lên tầng 4 của một chung cư thăm vợ chồng thằng con trai. Mới đến tầng 2 thang máy thì dừng lại, cửa mở, một cô gái ăn mặc gợi cảm ẻo lả bước vào. Theo cô là mùi nước hoa nồng nặc. Chị nhà quê liếc nhìn cô gái vẻ khó chịu, thấy vậy cô gái nguyết dài rồi nói bâng cua, nước hoa Pháp đấy, 3 triệu đồng một lọ. Chị kia tức lắm, đến tầng 4 thang máy dừng lại, dẫn cháu bước ra. Đồng thời chị xả một tiếng bùm thật vang và ngoái lại nói, hột mít Việt Nam đấy, 10.000 một ký. Chỉ sai có tí xíu. Hai học sinh ngồi nói chuyện với nhau, một học sinh than thở, cô giáo tao thật không ra gì. Cả bài văn tao viết hay như thế, chỉ vì sai một lối chính tả mà cho tao ăn trứng. Thế mày viết sai chỗ nào? Thay vì viết cô giáo em say mê chồng người, tao viết nhầm thành cô giáo em say mê chồng người. Ý cố gắng làm. Một hôm ông chủ đi thị sát công xưởng mới mở ở Israel. Quan sát mọi thứ xung quanh, ông thấy một nhân viên đang chăm chỉ làm việc. Ông bước đến vỗ vai anh ta và nói, hãy cố gắng làm nhé. Trước đây tôi cũng giống như anh vậy. Người nhân viên ngẩng đầu lên, mỉm cười nhìn ông rồi cũng vỗ vai ông và nói, ông cũng cố gắng làm nhé. Trước đây tôi cũng giống như ông vậy. Một nửa thật thà. Nhà nghèo nên anh ta không bao giờ dám uống một chén rượu. Mặc dù nhà chuyên nấu rượu để bán, chỉ ăn vài cái bánh nhỏ làm bằng bã rượu là mặt đã đỏ như mặt trời. Bạn bè gặp hỏi, trời ơi mới sáng ra, bụng không có gì mà đã uống rượu à? Trả lời, đâu có đâu, tôi ăn cái bánh bằng bã rượu thôi mà. Về nhà anh ta đem chuyện kể với vợ, vợ mới nhiếc cho. Sao mà ngốc đến như vậy chứ? Thì cứ nói là uống rượu có phải là đẹp mặt không? Anh ta cho là vợ nói phải. Lần sau đó, gặp bạn bè lại hỏi như trước đây, anh ta đáp ngay là uống rượu. Bạn bè lại chất vấn, thế uống rượu nóng hay là rượu lạnh? Anh ta trả lời gọn lỏn rằng, ấy đem nướng lên chứ. Các bạn lại cười phá lên. Nếu đem nướng thì là bánh bằng bã rượu rồi, ông tướng ơi. Về nhà anh ta lại kể cho vợ nghe, vợ lại nổi cáu. Thế là lòi đuôi nói dối ra rồi còn gì, đúng là lão ngốc. Rượu thì nướng làm sao được, phải trả lời là uống nóng chứ. Anh ta lại ngoan ngoãn nhận sai. Được được, thế là tôi biết rồi đấy. Một lần khác, vừa gặp bạn bè, chưa ai hỏi han gì, anh ta đã khoe. Sáng nay tôi vừa uống rượu nóng đấy nhá. Các bạn xúm lại hỏi, thế có uống nhiều không? Nhiều không? Anh ta giơ 2 ngón tay lên, 2 cái thôi mà.
Thùng rượu này thật là rẻ. Joseph và Minder cùng nhau góp vốn mở một quán rượu ở trong thôn. Một hôm, quán đã bán hết hàng tồn kho nên hai người cùng đi vào thành phố để mua một thùng whisky. Trên đường trở về, thời tiết càng lúc càng lạnh. Từng cơn gió lớn ảo ảo ập đến, hai người hò trêu nhau. Trời lạnh thế này, uống whisky thì tuyệt biết bao. Nhưng nếu thật sự làm thế thì gay go. Bởi vì trước khi đóng thùng rượu, cả hai đã cam kết với nhau là không ai được uống dù chỉ một ngụm. Thùng rượu đó chính là số vốn để họ sinh sống trong tuần tới. Joseph móc túi lấy ra 5 xu bảo Minder, hãy bán cho tôi 5 xu rượu đi. Minder là người làm kinh doanh. Đương nhiên, ai có tiền thì anh ta bán. Thế nên, anh ta múc một cốc rượu, đưa cho Joseph, rồi lấy 5 xu cho vào túi. Joseph uống rượu, vào thì cơ thể ấm dần, còn Minder thì chịu lạnh đến nỗi thở ra khói. Anh ta thật sự đố kỵ với cái tên Joseph, may mắn tìm được 5 xu. Bất giác anh ta sờ vào túi của mình và thấy trong ấy có 5 xu. Bây giờ tiền này là của mình rồi, sao mình không dùng nó để mua rượu chứ? Này Joseph, tôi có 5 xu đây, hãy bán cho tôi một ít rượu nào. Có tiền mặt thì tôi bán thôi. Nói đoạn, Joseph múc một cốc đưa cho Minder rồi nhận lấy 5 xu. Cứ thế, có 5 xu duy nhất mà Joseph và Minder mang ra mua rượu lẫn nhau. Anh một cốc rồi tôi một cốc. Khi về đến quán rượu thì cả hai đều say mềm. Joseph kêu lên, thật là kỳ diệu, cả thùng rượu to như thế mà chỉ đáng giá có 5 xu. Nghệ thuật bán điểm tâm. Trên cùng một con phố có hai cửa hiệu bán điểm tâm. Một cửa hiệu nằm ở phía đông, một cửa hiệu nằm ở phía tây. Lượng khách của hai cửa hiệu hầu như là ngang nhau. Nhưng kỳ lạ là khi kết toán doanh thu hàng ngày thì cửa hiệu phía đông có doanh thu thấp hơn cửa hiệu phía tây rất nhiều. Nếu chỉ 1-2 ngày như thế thì cũng không có gì, nhưng đằng này ngày nào cũng thế. Theo lý mà nói, cùng một mô hình kinh doanh, cùng một phương thức tiếp đãi, cùng một giá cả, hơn nữa lại ở trên cùng một con phố, thì sao lại có sự chênh lệch nhiều như thế? Sau một thời gian, sự tình truyền ra ngoài, nhưng không ai có thể lý giải được nguyên nhân. Có một vị học giả đi ngang nơi này, nghe thấy sự việc nói trên thì cũng lấy làm lạ. Ông nhủ thầm sẽ xem xét sự thể ra sao. Sáng sớm hôm sau, vị học giả đi đến cửa hiệu phía đông. Một người phụ nữ trung niên mỉm cười mời ông vào, dọn cho ông một bát súp đầy và hỏi, ông có dùng thêm trứng gà không? Vị học giả bảo không. Thế là bà ta rời đi. Vị học giả để ý thấy những người đó đều hỏi khách câu này. Đương nhiên, có người dùng thêm, có người không cần. Đại khái, có phân nửa khách dùng thêm trứng, có phân nửa khách không dùng. Sau đó, vị học giả đến cửa hiệu phía tây, cũng là một người phụ nữ trung niên ra mời ông vào bàn. Dọn cho ông bát súp đầy rồi hỏi, ông muốn dùng 1 trứng hay 2 trứng? Vị học giả đáp, 1 trứng. Vị học giả cũng quan sát thấy người phụ nữ đều hỏi khách câu này. Vị học giả thấy người thích dùng trứng thì gọi 2 trứng, người không thích thì chọn 1 trứng. Cũng có người không dùng, nhưng số đó rất ít. Thế là vị học giả đã hiểu nguyên nhân dẫn đến sự chênh lệch về doanh thu. Ông mỉm cười mãn nguyện. Gánh nặng giàu sang. Có một vị thương nhân làm ăn đang rất thuận lợi, tiền vào như nước. Ông ta thuê mấy người kế toán tính sổ sách. Nhưng cái sổ cái vẫn là do ông ta phụ trách. Số tiền phải vào sổ hàng ngày rất nhiều. Từ sáng đến tối mịt, ông ta phải ngồi còng lưng tính toán và ghi chép đến nỗi tê cứng chân tay, hoa mắt, chóng mặt.
Thê thảm hơn, mỗi đêm khi đặt lưng xuống giường, ông lại nghĩ đến việc kinh doanh của ngày hôm sau, nghĩ đến những thỏi bạc trắng phau phau. Điều đó khiến ông ta sướng điên lên, chẳng thể nào ngủ được. Ban ngày thì bận tối mắt tối mũi, ban đêm thì sung sướng không thể ngủ được. Cứ như thế, vị thương nhân mắc bệnh mất ngủ nghiêm trọng. Bên cạnh nhà của vị thương nhân này là nhà của hai vợ chồng trẻ làm nghề bán đậu hũ. Sáng sớm, họ thức dậy, xay đậu, rồi nấu đậu, nói cười rôm rả. Cuộc sống của họ vô cùng vui vẻ, ngọt ngào. Vị thương nhân cứ nằm trăn trở mãi, không thể nào ngủ được. Ông ta cảm thấy vừa ngưỡng mộ vừa ghen tị cặp vợ chồng nọ. Vợ của ông ta cũng bảo, chúng ta có nhiều tiền thì có ích gì đâu chứ. Suốt ngày vừa vất vả vừa lo âu, chẳng được sống vui vẻ như vợ chồng nhà nọ. Vị thương nhân cũng sớm nhận ra rằng mình tuy giàu nhưng chẳng có cuộc sống vui tươi như họ. Chờ vợ than thở xong, ông nói, vì nghèo nên họ mới sống vui vẻ như vậy. Lúc họ giàu như mình thì họ cũng không thể thoải mái như vậy đâu. Tôi sẽ cho bà ấy, chẳng mấy chốc nữa, họ sẽ cười không nổi cho mà xem. Nói xong, ông ta bước xuống giường, đi đến bên két sắt và lấy ra mấy thỏi vàng và bạc. Sau đó, quăng sang nhà hàng xóm. Hai vợ chồng bán đậu hũ, vừa làm đậu vừa hát véo von. Đột nhiên, họ nghe tiếng bịch bịch, họ bèn soi đèn ra xem, thì thấy những thỏi vàng bạc lấp lánh đang nằm trong sân nhà. Hai vợ chồng vội vàng chạy đến nhặt lấy, trong lòng cảm thấy hết sức căng thẳng. Họ đang nghĩ cách để cất giấu số vàng bạc này. Cất trong phòng ngủ thì sợ không an toàn, chôn trong vườn nhà thì sợ mất. Họ bối rối, không biết nên xử lý thế nào. Từ đó, vị thương nhân không còn nghe thấy tiếng họ cười hát nữa. Vị thương nhân cười nói với vợ, bà thấy không, họ không cười hát nổi nữa rồi, nên sớm cho họ nếm mùi vị của người giàu có mới phải. Cảm ơn đã cứu con gái. Một tập đoàn lớn vì nhu cầu công việc nên cần tuyển nhân viên cấp cao để đảm nhiệm nghiệp vụ với chế độ đãi ngộ cực kỳ tốt. Qua một cuộc sàng lọc gắt gao, một chàng trai trẻ vinh dự được lọt vào vòng phỏng vấn sau cùng. Giám đốc phòng nhân sự thông báo với anh rằng ngài Peck sẽ phỏng vấn anh. Ngài Peck là một ông chủ lớn, có rất nhiều kinh nghiệm phong phú, mặc dù tuổi đời còn trẻ, chỉ khoảng 40 tuổi. Nghe vậy, chàng trai căng thẳng vô cùng. Suốt mấy ngày, anh chuyên tâm chuẩn bị cho việc phỏng vấn, từ kinh nghiệm quản lý, kiến thức chuyên môn đến văn hóa, ăn mặc. Anh muốn tiếp thị bản thân một cách tốt nhất. Đến ngày phỏng vấn, chàng trai đang ngồi đợi trên ghế salon trong phòng khách, thì giám đốc nhân sự dẫn một người đàn ông vào và giới thiệu đó chính là ngài Peck. À, là anh ư? Thì ra là anh. Vừa kêu tên anh, ngài Peck vừa vội bước đến, bắt tay anh thật chặt. Đây có phải là mơ không? Cuối cùng, tôi đã gặp được anh. Tôi đã tìm anh rất lâu rồi đấy. Nói rồi, ngài Peck phấn khởi, quay sang nói to với những người bên cạnh. Tôi xin giới thiệu với các vị, đây chính là chàng trai đã cứu con gái tôi. Không để chàng trai kịp lên tiếng, ngài Peck ấn anh ngồi xuống ghế bên cạnh mình và nói, thật xin lỗi, lúc đó tôi chỉ mải lo cho con gái của mình mà quên cảm ơn anh. Chàng trai cố trấn tĩnh, liếm đôi môi khô khốc của mình rồi nói, thành thật xin lỗi ngài, tôi chưa từng gặp ngài, cũng chưa từng cứu con gái ngài. Ngài Peck vội nói, anh quên rồi ư? Ngày 30 tháng 5 ở bên hồ nước, chắc là anh quên đấy thôi. Tôi còn nhớ trên mặt anh có cái nốt màu đen. Chàng trai trẻ, anh không gạt được tôi đâu, ngài Peck đắc ý nói. Chàng trai đứng bật dậy bảo, thưa ngài, chắc ngài đã nhớ nhầm người rồi đấy.
Tôi thật sự không có cứu con gái của ngài đâu, bởi vì trước giờ tôi chưa từng có cơ hội cứu ai cả. Chàng trai nói rất kiên quyết. Ngài Peck giữ người lại một lúc rồi mỉm cười. Chàng trai trẻ à, tôi rất tán thưởng sự thành thật của anh. Vài hôm sau, chàng trai nhận được thông báo mình được tuyển dụng và trở thành nhân viên công ty. Một lần trong lúc tán gẫu với giám đốc phòng nhân sự, anh hỏi là ai đã cứu con gái ngài Peck thế? Vị giám đốc nhân sự cười to bảo, con gái sao? Anh nói con gái của ngài Peck sao? Nói cho anh biết nhé, rất nhiều người vì con gái của ngài Peck mà bị loại khỏi cuộc phỏng vấn đấy. Kỳ thực, ông ấy không có con gái. Một ông đi công tác xa nhà mấy tháng mới về. Bà vợ chạy ra đón, ôm hôn chồng thắm thiết. Ông chồng hạnh phúc quá bèn nói, anh xa nhà nhưng luôn tin tưởng em trung thủy với anh. Tất nhiên rồi, cả đời em luôn trung thủy với anh mà. Rồi hai người ôm nhau lên giường, nồng nàn như giông bão. Bỗng dưng hàng xóm chung vách đập ầm ầm vào tường rồi quát lên, thôi thôi nhẹ thôi, đêm nào cũng ầm ầm như vậy thì ai mà ngủ được.